Vâng, xin chào tất cả mọi người, rất vui được đồng hành với tất cả mọi người trong video ngày hôm nay. Đấy, thì hôm nay chúng ta sẽ xuất phát trên đường An Dương Vương của thành phố Quy Nhơn nhé. Chúng ta sẽ dạo những con phố ở phần trung tâm thành phố này. Đấy. Thì chủ đề hôm nay chúng ta sẽ cùng trò chuyện đó là nếu như có tiền ấy, thì bạn thích mua một chiếc xe ô tô điện hay là một chiếc xe ô tô xanh. Đó. Cái chủ đề này nó xuất phát từ việc đó là có một người bạn của Thi thì đang có một số tiền dư dả và muốn mua xe, nên là nó hỏi Thi là muốn nên mua xe điện hay xe xanh. Đấy. Thì Thi cũng tìm hiểu một số thông tin để chúng ta có thể là chia sẻ với nó. Chắc là nó cũng tìm hiểu rồi, thế nhưng mà sẵn tiện tìm hiểu rồi thì chúng ta sẽ cùng làm một phép so sánh nho nhỏ để xem thử rằng nếu mà ai đang có nhu cầu quan tâm đến cái vấn đề này thì chúng ta cũng có thể là tham khảo qua nha. Đấy, nếu như mà nói về một chiếc xe điện và một chiếc xanh thì đầu tiên phải nói về mức giá. Đó. Nhưng mà theo một số thống kê mà Thi tìm hiểu được thì tính ra với cùng công năng thì mức giá giữa xe điện và xe xanh trên thế giới thì nó chênh lệch không nhiều nha. Đấy. Còn ở Việt Nam thì cũng có khi xe điện nó lại tương đối là được ưu đãi hơn một tí đó. Tuy nhiên thì nếu mà về sửa chữa thì nói thẳng ra thì cái hệ thống sửa chữa hiện tại của xe điện nó không có gọi là dễ tìm thấy, đó là không phổ biến. Và thợ sửa xe điện thì nó cũng tay nghề hiện tại cũng chưa cao. Ở chúng ta thì nói về nhà sản xuất trong nước thì chỉ có thương hiệu VinFast thì làm xe điện thôi, còn các thương hiệu xe điện khác thì vẫn còn khá là hạn chế. Đó, ngay cả thế giới thì cái vấn đề sửa chữa một chiếc xe điện nó cũng gặp rắc rối hơn rất nhiều so với sửa chữa một chiếc xe xanh, và cái mức chi phí bảo trì xe điện thì cao hơn xe xanh nha. Tính ra thống kê thì cao hơn đâu đó khoảng 5.000 đô trên năm á. Đấy. Nên là cũng phải xem xét về cái vấn đề chi phí về sau. Đó, cái thời gian để bảo trì và sửa chữa cùng một cái lỗi giữa xe điện và xe xanh thì theo thống kê thì xe điện là mất 57 ngày, trong khi xe xanh là mất 45 ngày. Đó nha. Để nó là cái điều mà chúng ta cần phải biết trước để xem thử là nếu xe mình sau này hư thì chúng ta sẽ có đủ thời gian để chờ đợi hay không. Đấy. Và thứ ba là thêm về cái vấn đề nữa là cái việc thay pin. Thì hiện tại là xe điện đang mới nên là cái vấn đề thay pin là sẽ ít bị đề cập tới đối với các cái công ty bán xe điện. Tuy nhiên phải có một điều chúng ta cần phải xem xét, đó là giá thay pin xe điện rất cao nha. Đó. Nên là nó phức tạp hơn rất là nhiều so với việc là chúng ta đổ xăng vào sẽ chạy. Đó. Nói vậy thì nãy giờ chúng ta đang nói 3 điểm. Giá thì xem không nói rồi. Về bảo trì thì xe điện khổ hơn này. Rồi sau này thay bình điện thì phát sinh chi phí cao này. Đấy. Tiếp theo là cái hệ thống, nói ở Việt Nam đi, cái hệ thống sạc điện ở Việt Nam thì nó chưa phổ biến, dẫn đến là các cái điểm sạc nó khá là thưa thớt. Đâm ra là khi mà mình muốn sạc pin thì mình phải tính toán về cái đoạn đường di chuyển của mình. Đâu đó mình đi khoảng 250 cây thì mình phải canh, thì chỉ có đi lanh quanh thành phố thôi, chứ nếu như mình di chuyển từ các cái thành phố mà nó vượt qua 200 cây mà không có điểm sạc thì cũng gọi là chua. Tính ra cái phạm vi di chuyển của xe điện nó sẽ bị hạn chế nha mọi người. Đó, nó chỉ lanh quanh đâu đó khoảng 200 cây thôi, 250 cây thôi. Đó. Không phải như xe xanh bước xuống chích phát là đi ngay thôi. Đó, nên là mọi người cũng cần phải cân nhắc, nếu mà nhu cầu chúng ta đi nhiều, đi xa thì xe điện không phù hợp lắm trong hiện tại ở Việt Nam. Đấy. Chưa kể là mình phải chọn cái thương hiệu nó tốt một tí, chứ có cái trường hợp như ở Việt Nam đang sản xuất xe xanh nhưng chuyển sang xe điện, các cái chủ xe xanh có vẻ là hơi chơi vơi xưa niềm đâu. Đó.
nên là mọi người cũng phải cân nhắc. Về như bản thân mình thì mình sẽ ưu tiên xe xanh hơn, vậy đó. Vấn đề môi trường thì chúng ta nói rằng là cấp thiết là nóng lên của trái đất, xe xanh này nọ. Tuy nhiên là làm xe điện cũng vậy thôi mọi người cái pin xe điện thải ra thì là vấn đề ô nhiễm môi trường rõ nét luôn, cực kỳ nguy hiểm luôn. Nhưng mà nhiều hãng xe điện là lên kế hoạch này nọ các kiểu, nhưng mà nó thực tế thì nó vẫn là gây ô nhiễm. Và cái việc sản xuất cái pin xe điện là cũng đã gây ô nhiễm rồi nha mọi người đó, chứ không phải là khi mà thải ra nó mới gây ô nhiễm đâu. Nên là tính về môi trường thì nó ngang nhau đó, nhưng mà hiện tại tính về tính tiện ích và thuận tiện khi sử dụng thì mình ưu tiên xe xanh thôi. Với lại cái cơ sở hạ tầng ở Việt Nam hiện tại nó vẫn phù hợp với xe xanh hơn. Đấy. Nên vì sao mà khi mà cái dữ liệu so sánh thì mình hay phải lấy bên Mỹ các kiểu để so. Cái Việt Nam mình thì xe xanh vẫn trội hơn nha. Rồi các cái linh kiện mà thay cái xe điện là thường ở Việt Nam mình chưa sản xuất được. Mỗi lần đi thay chờ đợi rồi phụ thuộc rất là nhiều. Đôi khi tay nghề thợ hồi sửa làm mình không hài lòng, rất là nhiều cái vụ việc liên quan rồi. Nên tóm lại là như bản thân mình có tiền thì mình sẽ chọn xe xanh ok. Mọi người muốn tìm hiểu thêm thì mình cứ lên YouTube mình đánh là so sánh giữa xe điện và xe xanh ấy thì nó ra ngay thôi. Và hiện tại việc mà phân phối xe điện xe xanh thì nó cũng rõ nét á, nên là nhiều người sau khi sử dụng rồi thì nó sẽ có được cái hạn chế. Nên là hiện tại cái doanh số xe điện nó sụt giảm rất là nhiều. Và có hai cái thị trường, có hai cái vùng. Đó là nếu mà bạn ở vùng Mỹ thì cái Tesla thì trên cả thế giới luôn thì họ có cái ưu thế về sản xuất xe điện. Và Trung Quốc thì họ là ưu tiên xe điện. Nên là hai cái thị trường này là nó ổn, nó khá là phát triển về xe điện. Tuy nhiên doanh số trong năm nay giảm rất là nhiều. Một câu nói vui của tổng giám đốc Toyota ngày xưa tôi biết mà, rồi sẽ gặp khó khăn thôi. Tại vì ông này hồi trước vì chậm đưa xe điện vào sản xuất là bên cái mảng xe điện bị mất chất nhưng mà sau này ông lại có những cái thị trường nó phản ánh đúng thì ông lại phát biểu như vậy. Tôi biết mà đấy, nên là mọi người phải cân nhắc về cái điểm nhìn của các chuyên gia nha. Còn về lâu về dài, nếu như mà cơ sở hạ tầng nó ok hết, nó phát triển đầy đủ và thuận tiện hết thì chúng ta vẫn nên sử dụng xe điện. Tại vì xe điện nó kiểu như là nó sẽ bền bỉ hơn về có nghĩa là giúp cho cái nguồn năng lượng sạch của chúng ta được sử dụng lại nó nhiều hơn, nó đa dạng hơn là việc khai thác hóa thạch để sản xuất xăng dầu hoặc là các cái mỏ dầu để làm ra xăng dầu. Về năng lượng điện thì nó sẽ sạch hơn là năng lượng từ xăng dầu. Đó là vấn đề tương lai. Còn bây giờ thì chúng ta cứ sống với hiện tại đã. Ok, cảm ơn tất cả mọi người đã theo dõi cái video. Và hiện tại thì chắc có lẽ chúng ta sẽ kết thúc video ở đây. Video đang quay lại hình ảnh của con đường Nguyễn Thị Minh Khai, điểm chuẩn bị giao với Ngô Mây nha mọi người. Ok, cảm ơn tất cả mọi người đã theo dõi và chúng ta hẹn gặp lại ở video sau với những chủ đề nó mang tính chất thú vị hơn.